Tất cả các bạn, hôm nay thì mình sẽ làm một cái video, đó chính là thử thách trong vòng làm một cái slime mà phải đẹp trong vòng 5 phút. Rồi cái đó là quá sức khó luôn, nhưng mà mình sẽ thử thách mình thử. Đây, mình sẽ làm kim tuyến này. Kim tuyến với keo mặt nạ dưa leo. Xin lỗi các chị. Còn đây là clay Borax. Nói chung là bây giờ mình sẽ bắt đầu thôi. Nói chung trong cái dài đẹp này 5 phút. Đây 5 phút nha. Đây mấy nào rất quen một phút rồi. Mình sẽ chăm một xanh lá cây vậy. Thấy nó đã hơi phần xa rồi. Giờ mình sẽ cho con bác ra. Trời ơi, cái đó con có ra phun măng à. Trời ơi, sao chị nhanh thế. Mới một qua 2 phút rồi. Hết đi một qua phút rồi. Không, mình còn phải trang trí nữa. Mình sẽ tay ra nhà luôn. Còn 1 phút để mình di chuyển. Mình không lên được. Làm cho nó dài ra. Còn bao nhiêu giây nữa.
trưởng. Các bạn mới được 20 giây nữa, 20 giây nữa. Thêm cái đây vào. Hoàn thành. Để hoàn thành. Quá trời. Yeah, mình đã hoàn thành trong notebook. Bây giờ mình sẽ tra nha. Thôi mình để trong resort của mình luôn. Yeah. Tới đây thì gặp lại các bạn những video sau. Các bạn hãy đón chờ resort thì có thể những cái slime này mình chơi cần thích không nha. Bye bye. Chốt you. Đây hiện tại mình đã có 10 lọ slime rồi đây.